Hello, xin chào tất cả các bạn. Đến Hè Lại Lên thì hôm nay An lại quay lại với các bạn với một câu chuyện mà An cũng đi sưu tầm thôi, chứ thực sự cái câu chuyện này cũng không phải là do ai do An, hoặc là cái này là giống như là vô tình là ngồi và bàn và nói là hiện tại An đang làm kênh YouTube và đang nói về những cái chia sẻ những câu chuyện nó thiên về cái phần tâm linh nhiều hơn. Thì không để các bạn chờ lâu, thì vào những thời xưa là cái thời khoảng cách đây khoảng cỡ năm 1980 hoặc là 1900 tại 900 là có nghĩa là sau cái thời gian mà giải phóng miền Nam 1975 á. Cái thời kỳ đó là ở tại vùng quê miền Tây của chúng ta không thể nào mà mỗi nhà sẽ có một cái tivi, có nghĩa là một cái tivi ngày xưa nó rất là to lớn, là nó rất là quý luôn, và chỉ có những gia đình nào mà có điều kiện thì mới có thể mua được một cái tivi. Thì có nghĩa là khi mà cái gia đình của hai cái người cô này nè, bây giờ thực sự hồi đó lúc đó thì khoảng tầm cỡ đôi mươi, nhưng bây giờ là đã lớn tuổi rồi, đâm ra là An kia sẽ kêu là cô, tại vì á là có nghe là giống như là khi mà muốn coi á, là tập hợp hết tất cả mọi người luôn, là ngồi trước một cái sân rộng luôn, một cái sân rộng để chúng ta có một cái tivi, để cái tivi để chính giữa. Mà cái tivi ngày xưa không phải như tivi bự bây giờ, là tivi trắng đen cơ, mà nếu mà trắng đen tính ra cái thời đó là 8-9 cây vàng, mà 8-9 cây vàng mà cái thời mà ngày xưa là quý lắm, hiếm lắm. Nó ngang ngửa với một chiếc xe rim á, chiếc xe rim 2 mà nếu mà kêu là tem lửa, rim 2 tem lửa là rất là quý. Thì cái đêm năm đó thì cũng vào cuối tuần, và xin phép gia đình ăn cơm xong. Tại vì khi thí dụ như bây giờ bên đây là cái nhà của cái hai người đó, thì bên đây mới là phải bước qua một cái cầu và một con sông thì mới tới được cái vị trí để coi cái vở hài đó, cái vở kịch đó. Mà hình như là nghe cô nói là ngày xưa là không phải là chiếu kịch mà là vở cải lương. Ăn cơm xong và xế chiều là 6 mấy 7 giờ, tại vì ở dưới quê thì ăn xong là tầm cỡ 8 giờ là người ta đã ngủ. Thì hai cô này mới xin phép và đi. Thì khi đi qua bên đó coi thì cái lúc đầu đi thì không sao hết, đi coi khoảng cỡ hết đoạn phim và đến khoảng cỡ giống như là khi quay đi quẩn lại và coi mà mê quá không có để ý, thì mới nhìn thấy là đồng hồ nó điểm là hình như là 12 giờ, là 12 giờ đêm. Thì sau khi coi xong thì mới bước chân và đi về. Thì trong cái quá trình đi về là tại vì lúc đi á là không có nghĩ gì hết, nhưng mà cái lúc về là cái đường nó rất là vắng, tại vì ngày xưa là ruộng với cây cối và rừng không à, nó không có được như bây giờ là đô thị hóa. Đâm ra hai cô đi, thì khi bước chân đi tới cái cầu thì phát hiện ra là có một người lúc đó là tầm cỡ 60 đến như là 60 tuổi, là nói chung là một bác, hay là mình kêu là một bà đi, mặc nguyên một bộ đồ bà ba đen, mà đội cái nón lá lụp xụp không cho thấy mặt. Thì khi hai cô này bước chân tới gần cái cầu, tại vì cái đó là cái cầu khỉ chứ không được gọi là cái cầu cây nữa, thì mới nói là ủa, hai cô đi qua đây vì sẵn cho tôi đi theo luôn. Thì khi cái cô gái đầu tiên bước chân lên thì cái cô gái thứ hai đi theo, và tới cái cô gái và tới bả. Thì khi mà bà này bả đi lên thì tại sao có một cái điều mà vô lý, một điều á là đi gần tới cái nhịp cầu bên kia thì quay lại là không hề thấy cái người bà này hết. Nhưng mà khi đi giữa cầu thì lại thấy, là trong cái quá trình đó là không hề cho thấy mặt. Là đi coi thì đem theo cái đèn dầu mà, thì ví dụ như các bạn nghĩ đi, cái leo lát thì nó cũng vẫn có thể thấy mặt được, nhưng mà cái này là lụp xụp và không thể thôi, và không cho thấy mặt luôn. Cho đến khi bước qua tới cái nhịp cầu bên kia, là gần tới bờ bên kia để về nhà, thì cái cô gái đầu tiên mới quay lại hỏi cô gái thứ hai là ủa, sao cái bà già đi sau lưng mày sao mà mất tiêu rồi. Thì cái người thứ hai đứng sau lưng mới bay phóng qua mặt cái người thứ nhất và giọt về nhà. Tại vì cái người đó là rất là sợ những cái chuyện đó.
Còn cái người thứ nhất thì còn đứng đằng trước mà mắc cười, nhưng mà khi về tới nhà rồi suy nghĩ lại, và đến bây giờ đó vẫn là một cái dấu chấm hỏi là cái người đó xuất hiện từ đâu và tại sao lại có. Và khi mà nói với An thì cái chuyện này thì nó cũng nghe nó hơi vô lý. Các bạn có thể suy nghĩ được là, có nghĩa là đến bây giờ luôn là hai cái cô này nè vẫn không hiểu là cái người đó xuất hiện từ đâu và tại sao lại đi qua giữa cầu lại mất tiêu. Đến bây giờ luôn là vẫn chưa biết luôn là như thế nào. Thì theo các bạn có thể hiểu được là hai cái người đó đã gặp người hay là gặp một cái đó thì An không dám nói. Thì theo các bạn suy nghĩ thì như thế nào? Có thể để lại cái lời suy nghĩ của mình dưới phần bình luận. Và cũng cảm ơn các bạn đã theo dõi đến đây cái video của An. Thì chúc các bạn sẽ có một cuối tuần vui vẻ. Tại vì hôm nay An quay là tối thứ Bảy và sắp đến nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, mà một cái lễ rất là tuyệt vời và hạnh phúc bên gia đình, có thể đi chơi được nhiều nơi. Nhưng mà cũng nhớ là tình hình dịch vẫn còn thì các bạn nên đeo khẩu trang và sát khuẩn tay để bảo vệ sức khỏe cho mình. Nếu thấy hay nhớ ấn like, đăng ký kênh miễn phí để ủng hộ cho An có động lực và giúp An có thể đạt được 1.000 lượt đăng ký nhanh nhất để có cái động lực tốt hơn để tạo ra những cái video mới hay hơn, thú vị hơn. Rồi thì xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào một video mới nữa nhé. Xin chào.